thôi còn học đại học. Em đã cố gắng đi rất là nhiều nơi. Khi lên rừng này, đi lên núi này, rồi đi xuống biển này. Lâu. Và rất là nhiều biên giới nữa. Ừ. Sao? Thế uống rượu vào nhớ về tuổi trẻ của mình à? Tiếc à? Anh thì biết là tuổi trẻ của em nó kinh khủng thế nào rồi. Chả hiểu gì cả. Ý của em là em đi rất là nhiều nơi, nhưng mà chưa bao giờ em thấy mệt cả. Thế mà vừa rồi mới thấy có người tháo giày cho em. Em đã muốn chùn chân ở bên người mãi rồi. Gì vậy? Ôi ơi, tôi vừa mới thả một cục thính thôi mà anh ấy đã dính luôn rồi. Thính thôi? Bản lĩnh của anh thế nào? Ừ? Ừ, thích thính không? Hả?